Chào mọi người, hôm nay mình sẽ nói về một số câu hỏi các bạn quan tâm đến vấn đề chi phí sử dụng xe CB1000R của mình. Câu thứ nhất, mua CB1000R từ khi nào? Mình mua xe từ tháng 4 năm 2024. Đến nay là 2 năm rồi. Thì cái khoảng thời gian đó mình nghĩ mình đủ để nêu ra nhận xét về chi phí sử dụng. Thì cái xe này chạy là được 7.500 cây số. Đó, thì đó là cái ngoại cảnh của cái chiếc xe nha. Thì câu số 2, sau khi mua xe xong thì mình còn phải chi những cái khoản nào? Thì khi mà mua xe thì mình không phải chi thêm một cái khoản nào hết. Chung là mua xong mình đặt cọc, ra biển số, mình đặt cọc, sau đó mình chuyển khoản hết. Rồi lúc mà ra chỗ nơi Trang Long thì lúc mà ra biển số thì có mình chỉ là cái chị, chắc là chị đó là chị môi giới về làm biển số. Thì mình có đưa cho chị đó khoảng một ít, cũng một cái số cũng không lớn để mà ra được cái biển số. Thì chỉ cái đó là mình vui vẻ mình đưa thôi đó, thì cũng không phải là vấn đề nhiều. Rồi rồi về cái đó là ra biển số là mình có thể chạy ở Sài Gòn được rồi. Về xăng và nhớt thì có tốn không là câu thứ 3. Thì xăng thì mình chạy chiếc này là tầm 7 lít trên trăm cây số. Thì cách chạy thì của mình thì kiểu hỗn hợp, tầm 50 80 là đa số, lâu lâu có trên 120 thì đó là hạng hữu thôi. Thì cái đó là hỗn hợp đô thị ra. Một tháng mình đi tầm 500 cây số. Nếu mà có tour mà anh em rủ thì mình đi tầm 1000 cây số. Thì tính ra thì cũng đâu đó khoảng 500 cây số thì khoảng 35 lít xăng cho 7 lít trên trăm cây số. Thì 35 lít xăng này tầm 700.000 cái này nó không tốn nhiều á so với cái tiền đổ xăng với lại di chuyển trong Sài Gòn. Thực sự là 700.000 nó không có nhiều nha. Rồi về nhớt thì mình thay 3.000 cây số một lần. Thì con số 3.000 này á thì so với những cái gì mình đọc trên thế giới á, ví dụ những cái nước như là Anh, Mỹ, Pháp, Đức gì đó, thì họ nói con số tầm 5.000 nha, 5.000. Và trên đường kiểu như là đường xa lộ, đường highway này nọ, thì cái khoảng thời gian đó mình chạy nhiều, mình không có để cái máy nó đứng một chỗ. Nhưng mà với Việt Nam máy đứng một chỗ nhiều thì nghĩ là con số 3.000 cây số hợp lý. Ok. Còn nếu mà trông như là sách hướng dẫn thì đâu đó khoảng 7.000, thì mình nghĩ con số 7.000 này thì nó sẽ không có tốt nếu mà mình muốn sử dụng cái máy của cái động cơ này á, trên 100.000 cây số thì nó sẽ không tốt. Rồi đó là về cái km mỗi lần mình thay nhớt. Rồi là 3.000. Còn nếu mà lọc á, thì mình thay là lần đầu tiên Roda mình nên thay lọc, lần thứ hai mình cũng nên thay lọc luôn, và tới lần thứ ba mình bắt đầu là khoảng 6.000 cây số mình thay một lần. Còn về số lượng nhớt thì mình thay đâu đó 3 lít cho mỗi lần thay. Thì cái này tùy vào xe của bạn. Thì đa số là mình tự thay, trước giờ là mình tự thay nhớt hết. Có một số lần thì mình có đem lên anh em trên chỗ hãng để mà họ thay, cũng là một phần để mà mình tìm hiểu những cái xe mới, rồi cơ hội để mình tìm xe mới, hoặc là mình muốn giao lưu, hay là mình muốn lên hãng để mình coi đồ thì mình lên đó cho họ thay. Mình đem nhớt lên cũng được, đem lọc lên cũng được. Thì nói chung là đó là một mối quan hệ kiểu mua bán đấy. Mua bán là mối quan hệ mà kiểu họ nhóm, chỉ không có gì mà quá phức tạp, thì người ta cũng quan hệ người ta vui vẻ, người ta thay cho mình. Thì mình đem nhớt của mình, hoặc là mình có thể là xài nhớt của hãng, hoặc là xài nhớt gì đó mà hãng bán, có thể là 1-2 loại nhớt gì đó. Tầm một lần thay thì tầm 3 lít nhớt thì đâu nó khoảng 600 tới 900 nghìn một tư. Còn nếu mà thêm tiền công nữa thì có thể lên
200.000 hoặc là 300.000 nữa thì tổng cộng đâu khoảng từ 1,2 triệu tới 1,5 triệu cho mỗi lần thì nhớ, nếu mà có lọc nha. Rồi thì đến thời điểm này mình thấy nhớ được 3 lần rồi. Mình sẽ mình 7,5 ngàn thì mình thấy nhớ lần đầu tiên vào Rodai lúc mà chạy 500 cây số đầu tiên, sau đó tới 3.000 cây số đầu tiên và 6.000 cây số. Rồi đó là của mình. Thì cái này cũng khá là, thật sự sở hữu xe cũng khá là, nói chung là nó cũng có gì to tát nhá, nó cũng không có gì to tát lắm. Rồi về vấn đề về bảo dưỡng sên thì mình có thấy là ví dụ như mình cần sự tiện lợi thì mình có thể xài những cái chai xịt, nhưng mà mình có thử xài một số chai xịt rồi thì mình thấy là nó không như kỳ vọng của mình, nên là cái cách của mình là lúc trước thì mình xài dầu hôi nha, kerosene đó, mình dùng cái đó mình rửa với lại cái sên thì cái đó cũng được, nhưng mà nó mình thấy thực chất thì cái sợi sên nó, bản chất của nó là dơ hay sạch thì nó cũng vậy à, chủ yếu là cần không để cho nó xét thôi. Nên là chứ mình có chùi, nhưng mà vết này mình cũng lười quá nên là mình dùng khăn ăn. Mình cứ mỗi lần mình rửa xe mình dùng khăn ăn, mình lau cho khô, lau cho sạch tương đối thôi, sau đó là mình sử dụng cái dung dịch mà mình trả sên. Thì cái dung dịch mà trả sên thì thực chất là nó chỉ cần nó chỉ đắp, người ta tra sên đó chủ yếu là phục vụ đúng một cái mục đích duy nhất thôi, là đừng cho sên nó bị xét bởi nước nha, bởi hơi nước và nước. Thì mình dùng dầu nhớt láp nha. Nhớt láp này thì mình có đọc một số cái sách hướng dẫn cho mấy anh sửa chữa cơ khí mà của chính hãng luôn á, là họ bảo là nhớt láp này nếu mà không dùng đồ xịt mà dưỡng sên mà chuyên dụng thì xài nhớt láp, thì mình xài nhớt láp. Rồi ok, một cái tại của cái nhớt láp này á, là nó có mùi hơi nặng thôi. Ngoài ra thì nó hoàn toàn hay hơn những cái dung dịch dưỡng sên nhiều. Thứ nhất á, là nó không có dính quá dai trên cái sợi sên. Thứ hai là nó dễ chùi vậy thôi. Bởi vì mấy cái sợi mà cái sợi dưỡng sên đó mà nó dai quá, ví dụ như là đi đường mưa nó sẽ giữ cái nước trên đó, và sau 3 ngày nó sẽ xét nó sẽ xét nhé. Còn thật sự là mình thấy là một số người họ không xài cái gì họ dưỡng sên hết rồi, cái sợi sên nó họ xét rồi họ thay sợi mới chứ không cần mà phải dưỡng sợi sên quá kỹ đâu. Thì đó là một cái mình quan sát được nhé. Rồi câu số 4, lớp và nhông sinh dĩa hao mòn như thế nào? Thì mình có tất nhiên là lớp với nhông sinh dĩa thì những cái thứ đó nó ma sát, nhất là nó ma sát với nhau, là nhông sinh dĩa nó ma sát với nhau để nó truyền lực. Thứ hai là cái lớp nó ma sát mặt đường để truyền lực luôn, thì cái đó là tất nhiên là phải có sự hao mòn. Rồi với những con 1.000 phân khối như vậy á, thì hầu như là công suất của nó là lớn nhất trong cái dòng xe của nó, nên là sự hao mòn của nó sẽ lớn nhất. Thì mình nghĩ á, với con 1.000 của mình á, thì mình quan sát á, thì nghĩ là lốp thì chắc là 15.000 cây số với cách chạy của mình, 15.000 cây số là mình phải thay. Còn nhông sinh dĩa thì có thể cố đâu 20.000, 25.000. Nhưng thường á, nếu mà mình thay mình sẽ thay luôn cùng một lúc, bởi vì mình nghĩ á, là khi mà mấy cái món đó mà tháo ra một lần á, thì nói chung là bộ chuyển động transmission thì nên tháo một lần để mình tiết kiệm công. Thứ hai á, là những cái bộ phận đó mở ra mở vô á, thì nếu mà người ta chuẩn chỉ thì không nói, người ta siết lực, người ta tháo ra, người ta có yêu cầu đúng, người ta dùng cái góc nào đúng để người ta siết thì nó không sao. Nhưng mà nếu mà người ta không làm đúng thì nên hạn chế mở ra mở vô quá nhiều. Đó là cái suy nghĩ của mình. Thì nếu mà mình có thai mình sẽ làm một lần nhông sinh dĩa và bánh vỏ xe nha. Rồi bảo dưỡng định kỳ có phát sinh hay không thì tùy vào xe. Thì về cái con này mình mới đi 7.000 thì mình
cũng chưa thể nói được gì nhiều. Nhưng mà nếu mà mình tham khảo cái sách hướng dẫn sử dụng á, thì mình thấy là nó cũng tốn khá đó. Tức là mình cũng phải chuẩn bị trước tài chính, bởi vì những cái vật tư này nọ. Rồi thì nếu mà cái cơ bản là thải nhớt đi, thải nhớt và thải lọc, thì đâu đó một lần nó cũng phải từ 1 triệu tới 1,2 triệu. Rồi đó thì khoảng 6 tháng mình làm một lần, là một năm. Nếu một năm thải nhớt 2 lần chắc đâu khoảng 2,5 triệu nha. Có một số cái ví dụ như là bạn bị lượm bánh xe bị lượm bánh xe bằng lá lụi, sau đó bạn lên hãng để bạn vá nắm, vá trong gì đó, thì mỗi lần vậy thì hãng lấy bạn 200.000 tiền công và 50.000 tiền vá. Thì mình nghĩ là chuyện bình thường đó, chỉ trong thời gian mà họ lắp vô, họ tháo lắp cái bánh ra, họ cũng canh sơn cho bạn, thì cái chuyện đó bình thường. Cái chuyện đó mình thấy là bình thường nha. Thì cái đó là chi phí người ta ngoài tiền công còn tiền mặt bằng nữa, thì mình thấy cái chuyện đó hoàn toàn ổn và bình thường. Và mình thường thì mình sẽ vá lụi xong, sau đó mình sẽ đem lên hãng để mà họ vá trong nha, sẵn đủ cà phê luôn nha. Rồi đó là cái về chi phí. Còn hiện tại cách làm của mình về vấn đề bảo dưỡng định kỳ á, là vấn đề là mình kết hợp với hai cái đó. Là mình có thể làm những cái mình làm, và những cái mà liên quan tới vấn đề về an toàn, vấn đề về đồ chuyên dụng, những cái vật tư chuyên dụng, ví dụ là bên nâng hay là cái bên nâng giữa gì đó, thì mình để cho hãng làm. Ví dụ như là mình thường mình sẽ thay nhớt, thay lọc, thay nước mát mình cũng làm được, vệ sinh bút thắng, rồi thay bugi lọc gió gì là mình làm được. Cái đó là mình tự làm để mình biết. Ví dụ như mình đi một mình hay là mình đi với những người không chuyên gì đó, thì có vấn đề xảy ra thì mình biết để mình xử lý nhé. Còn những cái vấn đề mà mình thường có đem với hãng là mình sẽ ví dụ như can thiệp cái hệ thống lái thắng, thắng, rồi chỉnh phụ, rồi tháo bánh này nọ. Ví dụ như con xe này nó nặng tới 300 kg, thì khi mà mình tháo cái bánh ra thì mình không thể làm ở nhà được, nó rất là nguy hiểm. Mình phải có đồ ràng, có đồ móc gì đó, và phải có cái sự gọi là kinh nghiệm ở đây, chứ không là nó đổ một cái là cái tiền đó mà lắp nha. Ok, cái đó là suy nghĩ của mình thôi. Còn nếu mà bạn không có thời gian thì nên là đem tới hãng nha. Đến tới hãng thì nó cũng là cái quyết định chính xác. Còn nếu mà mình nói là mình không tự làm được, nhưng mà mình cũng không muốn tới hãng, bởi mình thấy hãng nó hơi mắc, và mình muốn nhờ một bên thứ ba, thì cái đó thì mình nghĩ là một cái ván cược. Bởi vì mình nghĩ là mình phải nắm rõ cái lịch sử người ta làm, mình phải tin tưởng họ, mình phải có một cái niềm tin ở chỗ đó, nên ván cược mà. Ví dụ họ làm được thì không nói, mà họ làm được không nói, mình tốn tiền cũng được. Nhưng mà nếu họ không làm được thì cũng dở. Cái thằng với ông thì mình cũng rất nguy hiểm nhé. Cái này mình chưa dám thử. Còn nếu mà trong thời hạn nó sẽ bạn còn trong thời hạn bảo hành thì tốt nhất là mấy hãng, vì nếu mà có vấn đề gì thì nhiều khi nếu mà đem ra ngoài sửa thì họ không bảo hành nữa. Rồi quay lại với con nhìn rờ của mình, không độ đẻo gì thì chạy thoải mái không. Mình nghĩ thường mình nghĩ á, là cái con này là có hai vấn đề mà không độ thì không chạy được. Thứ nhất là cái phụ zin của nó quá là mềm và yếu. Mình nghĩ là cái này nó chỉ gắn để cho mấy người mà khoảng 50 kg trở xuống đi, chứ mấy người mà cỡ 60, 70 hoặc 80 hoặc 100 kg chạy không được, nó bồng bềnh lắm nha. Thì mình lấy cái phụ zin mình chạy đúng một tuần là mình chịu không nổi, cái mình phải đem ra hàng Việt. Mình thấy cái phụ Olin mới thì gắn vô chạy rất ổn nha. Rồi một vấn đề thứ hai nữa là cái ga điện và cái ECU. Bởi vì cái xe này là nó phải đáp ứng tiêu chuẩn Euro 5 Plus, nên là cái ECU của nó chỉnh hãm cái công suất này cực kỳ luôn, nó bị hãm rất nhiều.
Và nó hãm theo kiểu là các bạn chạy tầm 4.000 tới 6.000 RPM là bạn vặn cảm giác như là không vặn á, nó vặn mà phải chờ cái máy nó lên qua 6.000 rồi bạn mới cảm giác được. Mà cái đó chạy trong thành phố thì làm sao mà chạy, chỉ có chạy trong sân người ta ngâm nó thì người ta mới vượt qua khoảng đó thôi, chứ bạn chạy thành phố thì nó quá là chán mà kiểu như là không chịu nổi. Thì mình đợi vừa hết thì mình có nghiên cứu cái cách mà sửa chữa cái này á. Thì bên nước ngoài á, tụi nó sẽ chạy dyno lại, một là để zin chạy dyno lại 100%, tốn đâu đó khoảng ngàn tới ngàn đô gì đó. Thì mình thấy cái này vô lý quá, tại sao xe tôi mua được, mua nguyên cục máy đó thì không cho tôi xài đi mà bắt tôi dyno chi nữa để vượt qua cái này nữa để chi. Nên là mình nói ngày nào không được rồi. Thì đó là một cái cách. Còn sau này thì mình cũng ráng sống với nó khoảng 1 năm, sau đó mình nghĩ là mua cái lọc gió mới thử gắn vô thì sao, bởi vì nhiều khi nó không có đủ gió, thì mình mua cái lọc gió mới K&N mình gắn vô thì nó có cải thiện một chút. Không biết là nó có nhiều không, nhưng mà tầm 4.000 tới 6.000 RPM giờ thì mình cảm giác là nó chạy lanh hơn hồi trước. Còn về vấn đề là thay hết toàn bộ là lọc gió rồi bộ phun system gì đó rồi lên dyno thì mình chưa chạy nên mình chưa biết, nên mình không có đánh giá đó. Và mình nghĩ là mình cũng không thử đâu, bởi vì nếu mà mình xài bộ phun system nó rất là to và nó sẽ không được lịch sự lắm. Nếu mà bộ phun system mình nghĩ là mình sẽ không lên đâu nha. Ok rồi, về nuôi xe lâu dài thì có bị áp lực tài chính hay không? Thì mình thì không có bị, bởi vì mình chuẩn bị trước rồi, nên là mình biết cái này nó như thế này là mình cũng có xài con 500F rồi, nên là mình không có bị kiểu như là mua xong rồi để đó không chạy. Vấn đề là mình nghĩ là mình mua thì mình chạy, và khi mình chạy ví dụ số tiền đó mình được cái gì đó thì cái này mình biết trước và mình chuẩn bị trước, nên là thấy là chuyện bình thường. Mình cứ cuối tuần hoặc là giữa tuần gì đó mình đem mình chạy giải trí thôi. Đấy. Còn nếu mà cái này cũng là một cái sự đánh đổi, là mình thích cái sự đẹp, mình gì đó mình mua con mới nhất ở thời điểm đó, hoặc là cái đời cuối cùng của nó. Còn nếu mà thực sự nếu mà bạn muốn trải nghiệm thôi, muốn kiểu như là con nó như thế nào thì mình nghĩ là cái con 209 là cũng quyết định một cái sự lựa chọn tốt, bởi vì thực sự là cái máy của con này với con 209 CB này 209 ABS thì nó y chang nhau, thậm chí con 209 đó nó còn tốt hơn, bởi vì nó không có phải đáp ứng cái tiêu chuẩn Euro 5 cộng này, và cái chuyện nó sẽ lanh hơn nhiều. Yeah. Rồi cuối cùng thì tóm lại là có tiếc khi mà bỏ tiền ra sở hữu con này không, thì mình nói là không. Trước giờ là vậy, mình kiểu nó cũng là một món tiền cũng khá là có giá trị, nên là phải suy nghĩ kỹ, và một khi suy nghĩ kỹ rồi thì tất nhiên là sẽ không có tiếc. That's it. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi nhé. Rồi, nếu mà các bạn thấy hay, các bạn thấy ok thì các bạn có thể subscribe nha, hoặc là cho một like nha.